Loa CBL E11, còn đây là mic Aclot MI30. Cái để giảm bớt cái echo đi nha. Alo 1 2. Đấy, nếu bạn nào đang dùng loa JBL Aeron nhé thì ghé tiệm mình thử cái bộ mic này nha. Mic này hát bao mượt, bao hay luôn. 6 7. Bơm chút echo lên cho hát karaoke. Alo. Echo rất mượt, mượt rất dễ hát. Cái mic này nó có cả reverb luôn. Hai mic. 6 7. 7 8. Nếu bây giờ được chọn lựa một lần nữa thì chắc có lẽ vẫn yêu em như ngày xưa. Nếu bây giờ được chọn lựa điều anh ước mơ thì em tin anh vẫn mơ như anh từng mơ. Vẫn mơ rằng trọn đời này yêu em mãi, dù có tiếp nuối những đắng cay trong ngày mai. Vẫn mơ rằng trọn đời này anh trao đến ai, vì tình yêu trong anh sẽ mãi không bao giờ phai. Hay quá. Bởi vì một khi anh đã hiểu là con tim anh đã dâng trao cho tình yêu, dù đường tình yêu như muôn khó khăn và đôi khi anh biết anh không được may mắn. Chẳng cần bận tâm hay nghĩ suy, mình hy sinh cho ai đó sẽ được những gì. Đã yêu nhau thì cứ yêu đi, sẽ cho ta ngày tháng chẳng hề phung phí. Và nếu bây giờ anh đây được nói một lời, nói anh còn yêu mãi một người, chẳng có bao giờ anh muốn xa rời. Dù ngày mai tới là ngày sau cuối, và nếu bây giờ anh đây được chết một lần, chết cho tình yêu sẽ bất tận, chẳng có bao giờ anh thấy hận hận, chỉ cần em biết anh luôn hằng yêu em. Hello 1 2 6 7. Bên này có khả năng trồng hú rất là tốt nhá, hát là gần loa không thấy hú riết luôn. 1 2 5 6 7. Hello. Hello 7 8 9. Hello hello. Hello 1 2. Tiếng mic rất mượt luôn, echo rất là vang. Mic của thương hiệu Sơn Ca Media. Echo vang lắm các bạn. Các bạn hãy ghé cửa hàng để trực tiếp trải nghiệm sản phẩm.